Xin chào các bạn, tôi là bác sĩ tại kênh Bác sĩ Gia đình, nơi tôi chia sẻ những kiến thức y học được đúc kết từ nhiều năm công tác trong ngành chăm sóc sức khỏe. Qua thời gian, tôi nhận ra rằng nhiều người thường bỏ qua những dấu hiệu nhỏ nhưng lại vô cùng quan trọng, khiến những tình trạng nguy hiểm như đột quỵ não không được phát hiện kịp thời. Hôm nay, tôi muốn kể cho bạn nghe về những cảnh báo mà cơ thể bạn có thể đưa ra trước khi một cơn đột quỵ xảy ra. Những tín hiệu tưởng chừng nhỏ nhưng thực sự có thể cứu sống mạng người nếu chúng ta nhận ra đúng lúc. Đột quỵ não là một tình trạng mà mỗi giây phút đều quan trọng, thật khó tin. Nhưng ở Mỹ cứ mỗi 40 giây lại có một người trải qua đột quỵ, và nhiều người trong số đó thậm chí không nhận ra những gì đang diễn ra. Tôi từng chứng kiến rất nhiều bệnh nhân đến cấp cứu với những biểu hiện mà bản thân họ tưởng chỉ là mệt mỏi, chóng mặt hay tê tay chân bình thường. Nhưng thực chất, đó là dấu hiệu sớm của cơn đột quỵ, và nếu không được can thiệp kịp thời, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Điều tôi muốn nhấn mạnh, đầu tiên là cách cơ thể cảnh báo bạn qua sự thay đổi đột ngột của các bộ phận. Thường thì người bệnh sẽ cảm thấy một bên cơ thể bị yếu đi hoặc tê bì một cách bất ngờ. Bạn có thể đang giơ tay lên, bước đi bình thường, bỗng thấy một cánh tay hoặc chân trở nên nặng nề, khó cử động như vừa bị tê liệt. Khi đó, điều đầu tiên bạn nên làm là bình tĩnh, thử nâng cả hai tay lên, nếu một bên không thể giơ cao bằng bên kia, bạn phải ngay lập tức nghĩ đến việc cần được giúp đỡ. Không phải tất cả tê bì đều nguy hiểm, nhưng khi nó xuất hiện đột ngột, không rõ nguyên nhân, đó là dấu hiệu não đang gặp vấn đề với lượng máu cung cấp cho cơ thể. Một thay đổi khác mà nhiều người dễ bỏ qua là vấn đề trong cách nói chuyện. Bạn có thể đang trò chuyện bình thường, đột nhiên thấy mình không thể phát âm đúng từ, câu nói bị lộn xộn hoặc nghe như đang nói ngọng dù chưa uống rượu. Gia đình hoặc bạn bè thường là người nhận ra trước, họ sẽ nói rằng giọng nói của bạn khác lạ khó hiểu. Tình trạng này xảy ra bởi vùng não chịu trách nhiệm về ngôn ngữ không nhận đủ máu, dẫn đến việc bạn không thể truyền tải chính xác ý nghĩ của mình. Nó khiến người bên ngoài nhận ra sự khác biệt, dù bản thân bạn vẫn hiểu rõ mình muốn nói gì. Đây cũng là dấu hiệu mà bất cứ ai cũng không nên bỏ qua. Nhưng dấu hiệu đột quỵ không chỉ hiện ra ở tay chân hay lời nói, nó còn xuất hiện trong trí nhớ và nhận thức. Tôi từng gặp những bệnh nhân vào cấp cứu trong tình trạng hoàn toàn bình thường vài phút trước, nhưng bỗng dưng quên hết nơi họ đang đứng, không nhận ra người thân hay thậm chí quên những việc vừa xảy ra. Sự lù lẫn này thường kéo theo cảm giác bối rối, không thể thực hiện như công việc thường ngày, khiến người xung quanh nhận thấy ngay rằng điều gì đó không ổn. Khi thấy bản thân hoặc người khác rơi vào trạng thái này, đừng chủ quan, vì đây chính là cách não gửi đi tín hiệu cấp cứu mà nếu bỏ qua, hậu quả có thể rất nghiêm trọng. Một dấu hiệu nữa mà tôi thường kể với các học trò và bệnh nhân, đó là những thay đổi trong thị giác. Bạn có thể bỗng nhìn mờ, nhìn đôi hoặc tạm thời không thấy gì ở một mắt. Có người miêu tả giống như một tấm rèm che mắt vừa được kéo xuống, hoặc nhìn qua một cửa sổ mờ sương. Tôi muốn bạn hiểu rằng những thay đổi này xuất hiện đột ngột và thường đi kèm cảm giác chóng mặt, mất thăng bằng hoặc khó đi lại. Ngay cả khi thị lực nhanh chóng trở lại bình thường, vẫn cần đến ngay cơ sở y tế để kiểm tra, bởi đây là dấu hiệu cảnh báo rằng dòng máu lên não bị gián đoạn. Chúng ta không thể quên nhắc đến sự mất thăng bằng và khó phối hợp trong các cử động. Nhiều bệnh nhân đến gặp tôi với câu chuyện tưởng chừng đơn giản. Bác sĩ, tôi cảm thấy như đang đi trên thuyền, không thể đi thẳng. Đây là biểu hiện rõ ràng khi não không nhận đủ máu để điều phối các động tác, gây ra hiện tượng cơ thể không còn ăn khớp. Những hoạt động tinh như cài cúc áo, nhặt đồ, viết chữ cũng trở nên khó khăn, khiến người bệnh vô cùng bối rối và nguy cơ té ngã cao. Một dấu hiệu rất trực quan mà ai cũng có thể nhận ra là mặt sệ. Khi một bên mặt đột ngột yếu đi, bạn sẽ thấy miệng lệch khó cười, mắt nhắm không trọn vẹn. Tôi thường dạy bệnh nhân cách tự kiểm tra nhanh, chỉ cần đứng trước gương và mỉm cười. Nếu nụ cười bị lệch hoặc một bên mặt không cử động, hãy nghĩ ngay đến việc cần được kiểm tra y tế. Đôi khi, cơn đau đầu dữ dội bất ngờ xuất hiện mà không rõ nguyên nhân. Đây không phải là đau đầu căng thẳng thông thường hay đau nửa đầu quen thuộc. Nó đến nhanh, dữ dội, có cảm giác như sét đánh hoặc áp lực cực lớn trong đầu. Kèm theo đó có thể là lù lẫn, thay đổi thị lực hoặc khó nói. Nếu gặp hiện tượng này, đừng chần chừ, hãy gọi cấp cứu ngay lập tức. Có những bệnh nhân còn trải qua khó nuốt một cách đột ngột. Nuốt tưởng chừng đơn giản nhưng là một quá trình phức tạp, phụ thuộc nhiều dây thần kinh và vùng não. Khi bị ảnh hưởng, thức ăn hoặc nước bọt có thể bị mắc kẹt, dẫn đến ho hoặc nghẹn, thậm chí có thể gây sặc. Đây là một dấu hiệu mà bạn không thể bỏ qua, vì nguy cơ biến chứng là rất lớn. Cảm giác tê dần, ngứa ran trên tay chân cũng là tín hiệu cảnh báo, nhưng khác với tê bì thông thường do ngồi lâu hay chèn ép. Cảm giác này xuất hiện đột ngột, kéo dài và thường chỉ ở một bên cơ thể, kèm yếu cơ hoặc khó cầm nắm. Bạn có thể cảm giác như kiến bò dưới da hoặc điện giật nhẹ. Đây là cách cơ thể báo động rằng dòng máu đến não đã bị gián đoạn. Một số người còn gặp hiện tượng mất trí nhớ tạm thời, không nhớ mình đang ở đâu, quên người thân hay các sự kiện quan trọng vừa xảy ra. Triệu chứng này có thể kéo dài từ vài phút đến vài giờ, nhưng khiến người bệnh và người thân cực kỳ lo lắng. Việc nhận ra và can thiệp sớm sẽ giúp hạn chế hậu quả nghiêm trọng. Mất ý thức dù chỉ một phần, chóng mặt, thay đổi tính cách đột ngột hay vụng về trong sinh hoạt hàng ngày cũng là những dấu hiệu mà não gửi đi khi lượng máu không đủ. Thậm chí, mệt mỏi đột ngột, yếu cơ toàn thân mà không rõ nguyên nhân cũng có thể là cảnh báo trước của nhiều cơn đột quỵ. Bạn sẽ cảm thấy kiệt sức như toàn bộ năng lượng bị rút cạn, ngay cả khi vừa ngủ đủ giấc hay chưa làm việc nặng nhọc. Tất cả những tín hiệu này, dù nhỏ hay bất ngờ, đều quan trọng. Trong y học, chúng ta hay nhắc về bài kiểm tra F, Anh, SCT,
nhưng bạn có thể hiểu đơn giản, nhìn vào khuôn mặt, tay chân, lời nói và thời gian. Nếu thấy bất kỳ dấu hiệu khác thường nào, hãy nghĩ ngay đến cấp cứu. Bởi trong đột quỵ, thời gian chính là não bộ, càng được can thiệp sớm, khả năng hồi phục càng cao, nguy cơ tàn tật giảm và tính mạng được bảo vệ. Tôi muốn nhấn mạnh rằng, việc nhận biết những dấu hiệu này không chỉ giúp bạn bảo vệ bản thân mà còn giúp cứu sống người thân và bạn bè. Đừng bỏ qua bất kỳ thay đổi nào trong cơ thể. Bởi nhiều cơn đột quỵ được gọi là cơn đột quỵ cảnh báo chính là cách não nói với bạn rằng dòng máu đang gặp vấn đề. Khi bạn nhận ra sớm và hành động kịp thời, mọi thứ vẫn còn trong tầm kiểm soát. Nếu video này mang lại giá trị cho bạn, hãy chia sẻ với gia đình và bạn bè, vì bạn không biết được ai sẽ cần thông tin này. Đồng thời, hãy nhấn đăng ký kênh Bác sĩ Gia đình và bật chuông thông báo để nhận thêm những kiến thức y học thực tế, dễ áp dụng từ kinh nghiệm lâu năm trong ngành. Sức khỏe là tài sản quý giá nhất, và hiểu biết chính là cách tốt nhất để bảo vệ nó. Hãy lắng nghe cơ thể mình, để mỗi dấu hiệu, dù nhỏ, cũng trở thành lời nhắc nhở quý giá giúp bạn sống khỏe và an toàn. Y học thiết thực được đúc kết từ nhiều năm kinh nghiệm trực tiếp khám chữa và chăm sóc sức khỏe cho hàng nghìn bệnh nhân. Trong suốt quá trình công tác, tôi nhận ra rằng nhiều người thường bỏ qua những dấu hiệu tưởng chừng nhỏ nhưng lại rất quan trọng. Đó chính là lý do nhiều tình trạng nguy hiểm, đặc biệt là đột quỵ não, thường không được phát hiện kịp thời, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng mà lẽ ra có thể phòng tránh được. Hôm nay, tôi muốn kể cho các bạn nghe về những tín hiệu cảnh báo mà cơ thể chúng ta có thể đưa ra trước khi một cơn đột quỵ xảy ra. Những tín hiệu này, nếu được nhận biết và hành động đúng lúc, hoàn toàn có thể cứu sống bạn hoặc người thân. Hãy hình dung rằng đột quỵ não là một kẻ xâm nhập bất ngờ, không chờ ai chuẩn bị, nhưng nếu bạn biết quan sát, bạn sẽ thấy những dấu chân mà nó để lại, những dấu hiệu mà cơ thể cảnh báo bạn rằng não đang thiếu máu. Điều đầu tiên tôi muốn nói đến là sự thay đổi đột ngột ở cơ thể. Bạn có thể đang đi lại bình thường, cầm nắm vật dụng hoặc giơ tay lên, nhưng bỗng thấy một bên cơ thể trở nên yếu đuối, tê liệt, như vừa bị mất sức. Tôi từng gặp một bệnh nhân, chị Hằng, đến khám trong tình trạng hoảng loạn vì tay trái bỗng nhiên không cử động được khi đang nấu cơm. Chị tưởng chỉ là mỏi cơ, nhưng thực ra đó là dấu hiệu cảnh báo cơn đột quỵ. Khi lưu lượng máu lên não bị gián đoạn, não không thể gửi tín hiệu đến các cơ, khiến chúng tê liệt hoặc yếu đi. Bạn có thể tự kiểm tra bằng cách giơ hai tay lên trước mặt. Nếu một bên hạ xuống hoặc không giữ được, đừng chần chừ, hãy gọi cấp cứu ngay. Không chỉ tay chân, lời nói cũng là một tín hiệu quan trọng. Một cậu sinh viên trẻ từng gọi cho tôi trong tình trạng hoảng loạn: "Bác sĩ, em đang nói mà từ ngữ cứ lộn xộn, nghe như người khác không hiểu được." Đó là dấu hiệu não không nhận đủ máu để xử lý ngôn ngữ, dẫn đến nói lắp hoặc phát âm sai. Gia đình thường là người nhận ra sự khác thường này đầu tiên. Khi bạn hoặc người thân thấy tình trạng này xuất hiện bất ngờ, hãy nghĩ ngay đến việc cần can thiệp y tế. Nhưng đột quỵ không chỉ biểu hiện bên ngoài cơ thể mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến trí nhớ và nhận thức. Tôi nhớ một cụ ông, bác Tâm, thường xuyên minh mẫn. Nhưng một ngày ông bỗng quên mất mình đang ở đâu ngay cả khi đang ở nhà mình. Ông không nhận ra người thân, không nhớ các sự kiện gần đây. Sự lù lẫn này không giống cảm giác mơ hồ thông thường mà là mất phương hướng hoàn toàn. Đó chính là cách não gửi đi tín hiệu cảnh báo trước khi một cơn đột quỵ nặng xảy ra. Người thân là những người cần quan sát và nhận ra sớm, bởi bệnh nhân thường không nhận thấy điều bất thường. Thị giác cũng là một dấu hiệu cảnh báo mà nhiều người bỏ qua. Bạn có thể bỗng nhìn mờ, nhìn đôi hoặc tạm thời không thấy gì ở một mắt. Một bệnh nhân khác, chị Lan, kể rằng chị nhìn thấy mọi thứ như qua cửa sổ mờ sương, rồi thị lực trở lại bình thường chỉ sau vài phút. Tôi phải nhấn mạnh rằng ngay cả khi thị lực trở lại bình thường, bạn vẫn phải đến cơ sở y tế ngay lập tức, bởi đó là dấu hiệu cho thấy dòng máu lên não bị gián đoạn. Mất thăng bằng và khó phối hợp cũng là tín hiệu cảnh báo quan trọng. Nhiều người nghĩ rằng mình chỉ bị chóng mặt thông thường hoặc vụng về, nhưng khi các cử động mất phối hợp đột ngột, đó có thể là một cơn đột quỵ đang xảy ra. Tôi từng chứng kiến một bệnh nhân anh Minh, cảm giác như đang đi trên thuyền giữa biển động, không thể đi thẳng, không thể viết chữ bình thường, cầm nắm đồ vật cũng trở nên khó khăn. Đó chính là cơ thể gửi đi tín hiệu rõ ràng rằng não đang thiếu máu. Một dấu hiệu trực quan mà ai cũng nhận ra là mặt sệ. Khi một bên mặt yếu đi đột ngột, miệng bị lệch, mắt nhắm không trọn vẹn, đó là dấu hiệu não đang bị thiếu máu. Tôi thường dạy bệnh nhân đứng trước gương và mỉm cười. Nếu thấy lệch thì cần can thiệp y tế ngay. Đột quỵ còn có thể biểu hiện bằng cơn đau đầu dữ dội, hoàn toàn khác với những đau đầu thông thường. Một bệnh nhân, anh Nam, từng mô tả cơn đau đầu như sét đánh, dữ dội đến mức không thể chịu nổi. Cơn đau này thường đi kèm lú lẫn, thay đổi thị lực hoặc khó nói, và là tín hiệu não báo động nguy hiểm. Thật đáng ngạc nhiên, khó nuốt cũng là một dấu hiệu. Khi một bệnh nhân không thể nuốt bình thường, thức ăn hoặc nước bọt bị mắc kẹt, thậm chí dẫn đến sặc, đó là cách não báo động các vùng điều khiển nuốt bị thiếu máu. Nguy cơ viêm phổi là rất cao nếu bỏ qua tình trạng này. Cảm giác tê dần, ngứa ran ở tay chân cũng là một tín hiệu quan trọng, nhưng khác với tê bì thông thường. Cảm giác này xuất hiện đột ngột, kéo dài và thường chỉ ở một bên cơ thể, có thể kèm yếu cơ hoặc khó cầm nắm. Nó giống như kiến bò dưới da hoặc điện giật nhẹ, và không biến mất khi bạn vận động. Đây là dấu hiệu não đang thiếu máu và bạn cần hành động ngay. Mất trí nhớ tạm thời cũng là một cảnh báo nghiêm trọng. Bạn có thể quên nơi mình đang đứng, không nhận ra người thân, quên việc vừa làm. Triệu chứng này kéo dài từ vài phút đến vài giờ. Nhưng nếu không nhận ra sớm, hậu quả có thể nặng nề. Một số người còn trải qua mất ý thức dù chỉ một phần. Chóng mặt dữ dội, thay đổi tâm trạng hoặc tính cách đột ngột.
Có người trở nên hung hăng, lo lắng hoặc buồn bã sâu sắc mà trước đây chưa từng như vậy. Những thay đổi này thường đi kèm các triệu chứng khác và là tín hiệu nào báo động. Vụng về trong sinh hoạt hàng ngày, khó cầm nắm đồ vật, yếu cơ không rõ nguyên nhân cũng là những dấu hiệu mà bạn không nên bỏ qua. Tôi từng gặp bệnh nhân liên tục đánh rơi đồ vật dù trước đó cầm rất chắc. Những việc bình thường như cài cúc áo, nhặt đồ, viết chữ cũng trở nên khó khăn, đặc biệt khi chỉ xuất hiện ở một bên cơ thể. Cuối cùng, mệt mỏi hoặc yếu cơ đột ngột, không rõ nguyên nhân, là một cảnh báo mà nhiều người bỏ qua. Đây không phải là mệt mỏi thông thường, mà là sự kiệt sức toàn thân, khiến bạn gần như không thể đứng lên hay thực hiện các công việc đơn giản. Nó xảy ra khi não cần năng lượng hoạt động mà không nhận đủ máu. Tất cả những tín hiệu này dù nhỏ hay bất ngờ đều quan trọng. Bạn không cần nhớ từng danh sách y khoa, chỉ cần lắng nghe cơ thể, quan sát các thay đổi đột ngột ở tay, chân, mặt, lời nói, thị giác, thăng bằng, trí nhớ và cảm giác toàn thân. Khi thấy bất kỳ dấu hiệu nào khác thường, hãy nghĩ ngay đến cấp cứu. Trong đột quỵ, thời gian chính là não bộ, càng được can thiệp sớm, khả năng hồi phục càng cao, nguy cơ tàn tật giảm và tính mạng được bảo vệ. Tôi muốn nhấn mạnh rằng, nhận biết những dấu hiệu này không chỉ giúp bạn bảo vệ bản thân mà còn cứu sống người thân và bạn bè. Nhiều cơn đột quỵ được gọi là cơn đột quỵ cảnh báo bởi chúng là cách não gửi tín hiệu rằng dòng máu đang gặp vấn đề. Khi bạn nhận ra sớm và hành động kịp thời, hậu quả hoàn toàn có thể tránh được. Nếu video này mang lại giá trị cho bạn, hãy chia sẻ với gia đình và bạn bè. Đồng thời, hãy nhấn đăng ký kênh Bác sĩ Gia đình và bật chuông thông báo để nhận thêm những kiến thức y học thực tế, dễ áp dụng từ kinh nghiệm lâu năm trong ngành. Sức khỏe là tài sản quý giá nhất, và hiểu biết chính là cách tốt nhất để bảo vệ nó. Hãy lắng nghe cơ thể mình, để mỗi dấu hiệu, dù nhỏ, cũng trở thành lời nhắc nhở quý giá giúp bạn sống khỏe và an toàn.